Đoạn phim đáng lo ngại sau đây được chia sẻ bởi một người dùng Facebook có tên là Amessa. Đoạn phim ma quái không có bất cứ một nguồn thông tin nào đi kèm, nhưng những gì thể hiện trên phim đã cho thấy độ ma quái của nó. Lúc bấy giờ có một bé gái đang vui vẻ chạy nhảy trong phòng riêng. Bất ngờ điều đáng sợ này đã xảy ra với con bé. Xem nha. Khi đó con bé đang vui vẻ chơi đùa thì dường như con bé đã bị thu hút bởi một điều gì đó khiến cho nó khựng lại và nhìn về một hướng như thế. Không lâu sau đó, rất rõ ràng con bé đã bị đẩy mạnh ngã ra giường như vậy. Nhiều người xem tin rằng cảnh quay nghiệp dư này và nhắc là con bé nó không thể nào diễn thật đến mức kinh ngạc như thế. Họ tin những gì xảy ra đều là sự thật không thể chối cãi. Duy chỉ có một điều là họ không thể giải thích được điều gì đã khiến cho con bé kia ngã lăn ra như thế. Một cặp vợ chồng trẻ người Anh đến từ trang TikTok Zavenjack đã có chia sẻ những đoạn phim đáng sợ và cho biết trước khi những sự kiện ghê rợn kia xảy ra, hai vợ chồng anh đều rất hạnh phúc khi sống trong ngôi nhà này. Nhưng khoảng thời gian đó trôi qua nhanh chóng, để thay vào đó là những tháng ngày cực kỳ đen tối mà cả hai rất ngại khi vô tình nhìn thấy. Joe cho biết vài tháng trước, người vợ của anh đã có kể cho anh nghe về những giấc mơ kỳ lạ về một người phụ nữ trẻ. Người đó luôn xuất hiện trong giấc mơ và nói ngôi nhà này là của bà ấy và bà ta không muốn ai vào đây, kể cả vợ chồng anh. Ban đầu nghe qua câu chuyện ma mị đó, Joe đã có linh tính không tốt về ngôi nhà này, cho đến khi vợ anh cho anh xem đoạn phim rùng rợn do cô ấy vô tình quay được này. Vợ Joe cho biết lúc bấy giờ cô vẫn đang ngủ và cô tiếp tục mơ thấy người phụ nữ lạ mặt đó. Bà ta nói rằng bà ta đang ở trong phòng ngủ của hai vợ chồng cô. Giật mình tỉnh giấc và cô đã thử dùng điện thoại quay vào phòng ngủ và kết quả là một hình dáng đáng sợ hiện ra, biến mất ngay trước mắt cô như thế. Sau khi vô tình quay được hình dáng đáng sợ này, hai vợ chồng Joe càng sợ và lo lắng hơn, bởi cả hai không biết họ đang đối diện với thứ gì. Nhưng những sự lo lắng chưa tan thì một đêm khác đến lượt Joe đã vô tình quay được sự hiện ra đáng sợ này. What are you doing? I think I heard something. What the? Jesus Christ! What? Sau khi quay được những lần hiện ra đầy ma quái như thế, đến tận bây giờ trên trang cá nhân của mình, Joe đã không còn chia sẻ thêm bất kỳ một đoạn phim ma quái nào có liên quan đến ngôi nhà ma ám đó nữa. Mình đoán cả hai vợ chồng họ đã dọn ra khỏi ngôi nhà đáng sợ đó từ lâu. Đoạn phim đáng sợ sau đây được ghi lại bởi một camera hành trình trên một chiếc xe hơi. Lúc bấy giờ đã hơn 1 giờ sáng. Một người đàn ông không rõ danh tính người Malaysia đang lái xe trên một con đường cao tốc thì bất ngờ anh ta đã nhìn thấy một thứ mà suýt chút nữa anh ta đã mất lái. Xem nha.
Lúc bấy giờ người đàn ông đang lái xe một cách bình thường, nhưng khi anh ta đánh lái qua một khúc cua, bất ngờ cách đầu xe anh ta vài mét xuất hiện một dáng người xám ngắt đang lững thững bước đi như thế. Và nếu bạn là người nhạy bén, bạn sẽ nhận ra một điều hết sức kinh dị. Đó là dáng người màu xám kia không hề có chân, như thể người đó đang bay lơ lửng trên mặt đường vậy. Và có một điểm kỳ lạ nữa, khi đó trời đã rất khuya, nhưng lại có một người đang đi trên một con đường vắng tanh như thế. Một số người xem tin rằng đó là một hồn ma, và hồn ma đó đang cố gắng làm cho chiếc ô tô kia gặp nạn. Nhưng còn bạn nghĩ sao về hình dáng mờ nhạt có màu xám không chân này? Một cảnh quay đáng sợ không khác gì trong các bộ phim kinh dị được ghi lại bởi một camera giám sát trẻ con. Và nó được chia sẻ bởi một người phụ nữ đến từ nền tảng Reddit có tên Jessica. Người phụ nữ này cho biết lúc bấy giờ đã hơn 11 giờ đêm, nhưng con gái của cô vẫn chưa chịu đi ngủ. Con bé vẫn mải mê chơi với những món đồ chơi ưa thích của nó, và mọi chuyện sẽ không đáng lo ngại nếu như điều kinh dị này không xảy ra. Sure, I'll play with you. Go ahead and play. Yeah. Bling, bling, bling. Bling, bling, bling. Bling, yum, doo, doo. What's going on? Let's go. Let's go. Lúc bấy giờ bé gái kia đang chìm đắm trong thế giới của nó. Bất ngờ một đốm sáng xuất hiện dưới gầm giường con bé, và những tiếng nhạc vui nhộn cũng phát ra không lâu sau đó. Vừa tò mò vừa bị thu hút bởi những giai điệu vui nhộn kia, không cần suy nghĩ nhiều, bé gái đã vén tấm chăn lên để chui vào gầm giường xem đó là gì. Nhưng chưa kịp thấy gì, con bé đã bị kéo vào gầm giường như thế. Chỉ cần nghe tiếng con bé hét lên thôi, bạn cũng có thể cảm nhận được nỗi sợ hãi tột cùng của đứa bé lúc bấy giờ. Người mẹ cho biết sau khi chứng kiến cảnh tượng lạ, cô đã có gặng hỏi con bé nó đã nhìn thấy gì dưới gầm giường. Nhưng dường như câu hỏi của cô lại khiến cho con bé sợ hơn. Cho đến một ngày khác, người mẹ đã đi vào kiểm tra xem bên dưới gầm giường con mình có gì. Bởi không riêng gì cô mà rất nhiều người xem, sau khi xem qua đoạn phim đáng sợ kia, đã yêu cầu người mẹ hãy đi kiểm tra bên dưới gầm giường con bé để xem có gì bên dưới. Và đây là những điều kinh dị đã xảy ra sau đó. So I've been getting a lot of questions. People have been asking me, have you been in the room? Have you guys looked under the bed? No, we haven't.
We haven't been in the room in the last 2 days. We've been a little scared. Should not be this scared right now. Oh my God. Một con búp bê đang nằm bên dưới. Quá ngạc nhiên, người mẹ đã quay trực diện vào con búp bê. Và cũng chính lúc này con búp bê kia đã tự chuyển động cái đầu của nó như vậy. Sự kiện kinh dị xảy ra đã vượt quá sức tưởng tượng của người mẹ. Và chính sự phản ứng này đã cho thấy người phụ nữ sợ đến mức nào. Oh my God. Và không lâu sau khi chứng kiến tận mắt điều đáng sợ đó, người phụ nữ đã quyết định khóa chặt cánh cửa căn phòng đó lại. Nhưng cô không chắc việc làm đó có giúp ích được gì cho gia đình cô hay không. Và cho đến thời điểm hiện tại, không ai có thể dám chắc điều gì đã khiến cho đứa bé kia bị kéo vào gầm giường như thế. Nếu bạn là người thường xuyên theo dõi kênh thì chắc chắn bạn đã xem qua những đoạn phim đáng sợ được chia sẻ bởi một tài khoản TikTok có tên Smoke Puppy. Trước đó, gia đình Puppy đã trải qua những sự kiện ma quái không thể nào cho đó là bình thường. Và nguyên nhân của tất cả những sự kiện đáng sợ đó là trò chơi cầu cơ. Đúng như vậy, trong quá khứ, họ đã thử chơi trò này trong chính ngôi nhà của họ. Và những gì gia đình họ phải gánh chịu là đây. Xem nha. Nhưng đó vẫn chưa là gì so với sự kiện rợn sống lưng sau đây. Lúc bấy giờ Sky đang mang rác bên trong nhà để vứt, nhưng cô gái không hề biết đang có một thứ ghê rợn chờ cô ở bên ngoài. What do you want? Ngay khi Sky bước ra, ngay ở phía bên đây, gần camera, xuất hiện một bóng đèn mờ ảo đang nhìn chằm chằm vào Sky. Nhưng đáng sợ nhất là khoảnh khắc này. Sau khi đoạn phim đáng sợ này được nhiều người biết đến, một số người xem bắt đầu hoài nghi về những gì đã xảy ra. Bởi tất cả những gì họ vừa xem đều vượt quá sức tưởng tượng của họ. Và họ đã tự hỏi rằng điều quái gì vừa xảy ra vậy? Một người phụ nữ người Canada có tên là Ashley đến từ trang TikTok Miss Ashley Stack đã tuyên bố trên trang cá nhân rằng ngôi nhà gia đình cô đang sinh sống đã bị ám
bởi liên tục những hoạt động kỳ lạ xảy ra mà vợ chồng cô không thể giải thích. Ashley cho biết những hoạt động đáng sợ xảy ra trong nhà họ đã được vài năm, và cho đến tận bây giờ hai vợ chồng cô vẫn không thể xác định nguyên nhân do đâu đã tạo ra những hoạt động siêu nhiên đó. Và càng đáng sợ hơn nữa, dường như những sự kiện ma quái ngày trở nên dữ dội hơn, đến mức cả hai vợ chồng đã đồng ý lắp một vài camera an ninh ở những nơi cần thiết trong nhà. Và đây là những hoạt động đáng sợ không thể giải thích do một trong những camera của họ quay được. Xem nha. Cả hai vợ chồng Ashley hoàn toàn không tìm được bất kỳ một câu trả lời hợp lý nào cho những hiện tượng ma quái như vậy. Và đó cũng chính là lý do vì sao họ lại chia sẻ những đoạn phim ma quái này lên trang TikTok của mình. Nhưng trái với suy nghĩ của họ, một số người xem hoàn toàn không tin vào những đoạn phim ma quái mà Ashley chia sẻ. Họ cho rằng đó chỉ là những trò biệp để câu view. Nhưng hai vợ chồng Ashley hoàn toàn thông cảm cho họ, bởi Ashley tin rằng những người không tin kia có thể họ chưa bao giờ gặp những điều ma quái tương tự trong nhà. Cho đến một đêm khác, trong khi Ashley đang xem phim một mình trong phòng khách, bất ngờ cô ấy đã bị thu hút bởi thứ này. Ashley nói rằng ban đầu cô nghĩ rằng đó là người hàng xóm của cô, nhưng thật kỳ lạ, dáng người đó liên tục di chuyển qua lại ngoài cửa sổ. Cho đến khi cô đi kiểm tra thì dường như dáng người kia đã bốc hơi đi đâu mất. Đến tận bây giờ những hoạt động ma quái vẫn đang xảy ra trong nhà Ashley. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể tìm đến trang TikTok của cô ấy để xem nha. Với nhiệt độ nóng bức như hiện nay, mình tin chắc rằng ai cũng muốn làm mát cơ thể bằng cách đơn giản nhất là đi tắm. Nhưng sẽ ra sao khi bạn vừa đặt chân vào nhà tắm, một cảnh tượng không mong đợi đang xảy ra ngay trước mắt bạn? Ví dụ như trường hợp ma quái sau đây được ghi lại và chia sẻ bởi một người đàn ông không rõ danh tính. Anh ta cho biết khi anh chuẩn bị bước vào nhà tắm, vô tình anh đã nhìn thấy một hiện tượng phản khoa học như thế này. I don't even know what the fuck to say right now. I got up to go to the bathroom. What the fuck's going on in my bathroom? What the fuck's that bottle in here for? What the fuck? What the fuck? Hello? Who's in there? What the fuck?
Holy f***. What the hell's going on? What do you want? Jesus. I can't even breathe right now. This is absolutely ridiculous. What the hell? What do you want? I mean, show yourself. Một cảnh tượng không thể mà quái hơn. Một cái chai sữa tắm đang bay lơ lửng trong không khí theo đúng nghĩa đen. Lơ lửng một lúc, nó đã tự rơi xuống như vậy. Và sau khi nhìn thấy người đàn ông kia không còn đủ can đảm để bước vào nhà tắm nữa, anh ta chỉ đứng bên ngoài và quay lại cảnh tượng ma quái đang xảy ra. Người đàn ông nói rằng lúc bấy giờ vì quá sốc và sợ hãi nên anh không còn đủ lý trí để xem xét hay kiểm tra xem chuyện gì đã xảy ra với cái chai sữa tắm kia. Làm sao, bằng cách nào nó có thể bay lơ lửng được như vậy? This is absolutely ridiculous. What the hell? Show yourself. Đoạn phim ma quái sau đây hiện đang lan truyền rất nhanh trên nền tảng TikTok. Được biết đoạn phim này được quay lại và chia sẻ bởi một người phụ nữ người Anh có tên là Cheryl. Cô ấy cho biết lúc bấy giờ trời đã sáng. Sau một buổi tiệc nhỏ được tổ chức tối hôm qua, Cheryl còn hơi mệt mỏi nên vẫn còn nằm nghỉ một mình trong phòng khách. Và trong lúc mơ màng như thế, vô tình Cheryl nhìn thấy một hiện tượng bất thường khiến cô tỉnh người ngay lập tức. Khi đó một trong những quả bóng bay của buổi tiệc đêm hôm qua đang bay lả đả vào phòng khách nơi có Cheryl đang nằm. Điều bất thường và vô cùng đáng sợ ở đây là quả bóng kia đã bay và tìm đúng về cái nơi đang có mặt Cheryl ở đó. Vẫn chưa dừng lại, khoảnh khắc khiến cho tim Cheryl như muốn ngừng đập là đây. Xem tiếp nha. Không phải một mà là hai quả bóng đã bay vào tìm đúng cái nơi đang có mặt Cheryl ở đó. Sự kiện ma quái xảy ra khiến cho cô gái sợ đến cứng người. Và nhiều người xem cũng đồng tình với cô gái rằng quả thật đang có điều gì đó bất thường ở hai quả bóng kia, bởi bạn sẽ không thể nào tưởng tượng được. Hai quả bóng kia đã tự bay vào phòng khách, để rồi không lâu sau đó chúng lại bay ngược trở ra. Trong số các bạn, đã có ai từng thấy cái hiện tượng lạ lùng như vậy bao giờ chưa? Đã bao giờ bạn ở nhà một mình, nhưng đột nhiên bạn lại nghe thấy giọng nói của người thân gọi tên bạn, mặc dù trên thực tế bạn chỉ có một mình trong nhà. Trường hợp sau đây cũng vậy, được ghi lại và chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Demon Text. Người này cho biết
Lúc bấy giờ đã hơn 9 giờ sáng, khi con gái anh đã đến trường từ lâu. Nhưng mà quái thay, anh lại nghe tiếng con bé gọi anh đang phát ra bên trong phòng riêng của nó. Nhận thấy điều bất thường nên anh đã nhanh chóng cầm điện thoại lên và ghi lại cái hiện tượng đáng sợ đó. Xem nha. So, I don't know how to explain this, but my daughter's at school and I keep hearing something call. Did you hear that? Oh my God. Brooke, are you here? Brooklyn. Oh my God. There's literally no one here. Like, Come here, Daddy. oh my. Tuy đoạn phim chỉ vỏn vẹn vài chục giây, nhưng nó cũng đủ khiến cho nhiều người xem cảm thấy ớn lạnh dọc theo sống lưng bởi lời kêu gọi ma mị này. Come here, Daddy. Người đàn ông nói rằng anh không hề bị lãng trí, bởi rõ ràng con gái anh đã đi học từ sáng, nên thật mà quái khi trong phòng con bé anh lại nghe thấy chính giọng nói con bé đang vang ra như vậy. Oh my God. Brooke, are you here? Điều rõ ràng và vô cùng đáng sợ là khi anh ta bước vào trong căn phòng hoàn toàn không có ai cả, nhưng giọng nói kia vẫn kêu gọi anh. Come here, Daddy. Đến tận bây giờ, đoạn phim ngắn nhưng vô cùng đáng sợ này vẫn không ai có thể giải thích được. Còn bạn thì sao? Come here, Daddy. Một khách sạn cũ không được tiết lộ địa danh nằm ở Bắc Cali được cho là đang bị ám, bởi đã có nhiều báo cáo từ các du khách rằng mặc dù bên ngoài hành lang không hề có người, nhưng họ liên tục nghe thấy những tiếng gõ cửa và có cả những tiếng bước chân đi bên ngoài. Nhưng đó chưa phải là tất cả những điều kỳ lạ không thể giải thích đang xảy ra ở đây. Một đêm nọ, hai người bạn đang làm việc bên trong khách sạn này đã có chơi một trò chơi, đó là chạy đua với thang máy lên tầng 2 để xem ai lên tầng 2 trước. Nhưng những gì xảy ra sau đó rất lạ. Xem nha. Khoảnh khắc bất ngờ này khiến cho nhiều người xem giật mình. Nhưng đó không phải là điều kỳ lạ. Điều khó hiểu nhất là đây. Mặc dù thang máy đã chạy lên tầng 2, nhưng không hiểu vì sao khi cửa thang máy mở ra nó vẫn đang ở tầng 1. Càng ma quái hơn khi có một giọng nói yếu ớt của ai đó vang ra từ bên trong thang máy như thế. Sau khi xem lại cảnh quay, những người bạn không biết phải giải thích như thế nào về cái hiện tượng quái dị này. Vẫn chưa hết, vài ngày trước, một người bạn khác đã có được một trải nghiệm rùng rợn hơn thế. Alright, so we're getting crazy calls from this room that is unoccupied in the second floor. And this is like the third time it's happened. And I'm bringing y'all along with me, so... Okay. Okay. There's the phone. No one's calling, no one's here. Everything's chilling.
Yep, okay. I mean, no one here, no phone calls. I'm out. This is weird. Người bạn này nói rằng anh đã nhận được một cuộc gọi từ căn phòng này, nhưng anh biết rõ làm gì có người trong căn phòng đó. Và đúng như vậy, khi anh ta đi xuống kiểm tra, căn phòng hoàn toàn trống rỗng. Nhận thấy điều ma quái nên anh đã nhanh chóng rời đi. Không riêng gì sự kiện kỳ dị đó xảy ra bên trong căn phòng này. Trước đó, những đồng nghiệp của anh ta đang sắp xếp đồ đạc trong căn phòng này, và họ có dùng điện thoại cá nhân để quay lại quá trình đó. Vô tình, họ đã quay được sự hiện ra này. How do you up the stairs? I don't know, but I mean, I felt bad, but also No, don't feel bad. It's just terrible. can you hold it? I'm gonna clean it real quick. Yeah. You know what I mean? Like, I don't know. Yeah. Anyways, so my sister, she graduates in 2 days, and I asked for the whole weekend off because like we're gonna here in this corner, the right corner. Okay, or in that corner. I don't know. I mean, like, I know it's super dark right now, but I feel like personally it would look better in this area. There's just too much backlight. There's like not enough good, I don't know. That's true, but I mean, you can see if someone's trying to like break into your room. You know what I mean? Okay, all right, weirdo. Bạn có thấy không? Phản chiếu trong tấm gương là một hình dáng gầy gò, đen ngòm như thế. Giống như bóng đen đó đang đứng nhìn hai cô gái kia làm việc vậy. Và ghê rợn nhất, bóng đen đã biến mất không lâu sau đó. Điều đáng sợ hơn nữa là người bạn này đã nhìn thấy bóng đen đó, nhưng khi nhìn về hướng bóng đen kia xuất hiện lại không thấy gì nữa. Sau cuộc chạm trán ghê rợn đó, các nhân viên làm việc ở đây đều đồng tình với nhau rằng bên trong căn phòng này đang có một thứ đen tối nào đó trú ngụ, và đến hiện tại nó vẫn như thế.